Các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Facca, trung tâm thay mặt kính màn hình hàng đầu thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay mình giới thiệu đến các bạn một chiếc máy, đó là chiếc điện thoại Huawei Nova 3i. Chiếc máy này còn rất là mới nhưng mà bị vỡ mặt kính ngoài và màn hình trong luôn. Nguyên nhân là do khách làm rơi xuống đất. Biện pháp để khắc phục trong trường hợp này cho chiếc máy đó là phải thay cho nó một bộ màn hình mới luôn nha các bạn. Và giá thay bên Facca mình có để trên màn hình, các bạn có thể tham khảo nhé. Còn bây giờ chúng ta cùng đi vào xem quy trình thay màn hình cho chiếc máy thôi nào.
Như vậy là chiếc máy đã được kỹ thuật thay màn hình xong rồi các bạn. Có thể quan sát chiếc máy đã đẹp trở lại như lúc ban đầu mới mua. Cảm ứng rất là nhạy và mượt. Thời gian bảo hành cho chiếc màn hình này là 6 tháng tại Phát Ke nha các bạn. Và bảo hành hở keo màn hình sau khi dán vào khung máy là 2 năm. Quá tuyệt vời phải không nào? Hãy đến với Phát Ke của chúng tôi mỗi khi chiếc máy của bạn gặp phải khó khăn gì nha. Và cùng nhau chia sẻ video để bạn bè cùng xem nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.